Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục sinh sản nam trên website mạng y tế.vn. Vô sinh vì những thói quen không ngờ tới. Nghiên cứu về tình trạng vô sinh được thực hiện trên toàn quốc. Mới đây cho thấy có đến 7-10% cặp vợ chồng bị vô sinh hiếm muộn. Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tổ chức một cuộc khảo sát với 1.000 phụ nữ không thể mang thai trong vòng 6 tháng tại 10 quốc gia và vùng lãnh thổ thuộc châu Á bao gồm Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Việt Nam, Singapore, Hong Kong, Đài Loan và Malaysia. Theo kết quả của WHO, có tới 62% trong số này không hề nghi ngờ về khả năng sinh sản của mình. Họ cho biết cơ thể của họ hoàn toàn bình thường. Không chỉ vậy, có tới 80% những phụ nữ này còn cho rằng chồng mình hoàn toàn khỏe mạnh và cũng không có bất kỳ biểu hiện yếu sinh lý hay mắc bệnh nào. Chỉ chưa đầy 30% số phụ nữ ở độ tuổi 25 đến 40 công nhận rằng béo phì và một số nguyên nhân khác đã làm giảm khả năng sinh sản của họ. Và cũng chỉ có 36% biết được cơ hội mang thai giảm dần theo tuổi tác. 1. Nằm ngửa hay béo phì cũng có thể bị vô sinh. Theo bác sĩ sản khoa Lê Thị Kim Dung, Trung tâm chăm sóc sức khỏe Thái Hà, phụ nữ với tư thế nằm ngửa để ngủ lâu ngày dễ bị vô sinh. Nguyên nhân vì nằm ngửa sẽ làm tăng lượng nước tiểu trong bàng quang, nên ảnh hưởng xấu đến các dây chằng cố định ở cổ tử cung, khiến cho tử cung ngả ra phía sau và khó thụ thai trong những lần gần gũi vợ chồng. Tử cung ngả phía sau khiến chị em dễ mắc các bệnh như đau bụng kinh, kinh nguyệt ra nhiều, ảnh hưởng tới khả năng sinh sản của chị em. Ngoài ra, nhiều chị em chủ quan với sức khỏe của bản thân, tham công tiếc việc nên thức rất khuya. Vì thiếu ngủ, có thể khiến cả đàn ông và phụ nữ tăng cân. Khi chỉ số cân nặng vượt quá giới hạn, sẽ dễ gây tích tụ mỡ trong cơ thể. Chất béo khi lắng đọng nhiều ở bụng phụ nữ sẽ làm tăng sản xuất kích thích tố nam androgen, làm ngăn chặn các nang trứng trưởng thành, đồng thời có thể gây rối loạn buồng trứng, ảnh hưởng đến chất lượng trứng, từ đó ảnh hưởng đến quá trình thụ thai, thậm chí có thể gây vô sinh. 2. Vệ sinh vùng kín không đúng cách. Nhiều chị em có thói quen pha nước muối loãng hoặc ngâm nước lá trầu không, trà xanh, thay vì lấy nước ra rửa từ từ vùng kín. Như vậy, vô tình, những vi khuẩn vốn rất sẵn ở hậu môn có thể lan vào nước và tấn công lại vùng kín. Ngoài ra, nhiều người có thói quen rửa vùng âm đạo liên tục vì nghĩ như thế là sạch dịch tiêu hết. Tuy nhiên, chính việc vệ sinh quá thường xuyên, cộng thêm hóa chất trong dung dịch sát khuẩn, khiến cho niêm mạc âm đạo bị khô, không tiết dịch gây đau khi quan hệ tình dục. Hay nhiều người có thói quen dùng vòi hoa sen xối thẳng vào vùng kín. Vi khuẩn vô tình đã bị đẩy ngược lên trên vào tử cung. Vì thế, có bệnh nhân bên ngoài rất sạch sẽ, không hề bị viêm nhiễm, nhưng tử cung lại bị viêm loét, tắc ống dẫn trứng, dẫn tới vô sinh. Phụ nữ thường dành một chiếc khăn sạch để lau vùng âm đạo. Nhưng khăn không được giặt thường xuyên, không phơi ra ngoài nắng, mà lúc nào cũng để trong nhà vệ sinh. Chính điều kiện ẩm ướt như vậy là môi trường vi khuẩn dễ sống nhất, là nguồn lây lan nấm. Bệnh phụ khoa không dẫn đến tử vong ngay, nhưng nếu điều trị muộn, có thể để lại những di chứng như teo hẹp vòi trứng, gây vô sinh hoặc thai ngoài tử cung, vân vân. 3. Đau bụng kinh có thể gây vô sinh. Đau bụng kinh không đơn giản như bạn nghĩ, thậm chí nó có thể gây vô sinh. Thực tế có rất nhiều người bị đau bụng. Khi đến chu kỳ kinh, người đau âm ỉ, người đau không thể chịu nổi, phải dùng đến thuốc giảm đau. Tuy nhiên, theo khuyến cáo của các bác sĩ, đau bụng kinh có thể là dấu hiệu của bệnh lạc nội mạc tử cung. Nghĩa là lớp niêm mạc không nằm trong tử cung mà di cư đến những chỗ khác như bụng, bàng quang, thậm chí là buồng trứng, vân vân. Bệnh không quá nguy hiểm nhưng có thể dẫn đến vô sinh. Thực tế, trong số các phụ nữ bị vô sinh có tới 30-50% có tổn thương lạc nội mạc tử cung. Chẳng hạn niêm mạc có thể nằm ở vòi trứng dẫn đến tắc vòi trứng. Ngoài ra, khi nội mạc tử cung chảy máu, các mảnh lạc này cũng chảy máu.
mà không có đường thoát ra, dễ bị viêm nhiễm và gây dính, tắc vòi trứng. Bên cạnh đó, đây có thể là dấu hiệu của trường ngoài tử cung. Chị em bị chảy máu, đau bụng, nhưng vì nó rơi đúng vào chu kỳ kinh nguyệt. Điều này rất nguy hiểm, vì nếu không phát hiện sớm thai bị vỡ, chảy máu nhiều, có thể dẫn đến biến chứng vô sinh, thậm chí là tử vong. 4. Do bệnh răng miệng. Có một công trình nghiên cứu của giáo sư Roger H. và cộng sự tại Đại học Western Australia, Perth, Australia, về mối liên quan giữa khả năng thụ thai và bệnh răng nướu. Họ đã nghiên cứu 3.400 phụ nữ trong quá trình cố gắng mang thai. Kết quả là những người có vấn đề về răng nướu luôn mất nhiều thời gian để có thể thụ thai. Nguyên nhân được lý giải là vi khuẩn gây viêm nướu, có ảnh hưởng tới hệ miễn dịch và gây ra viêm niêm mạc tử cung, tác động tiêu cực tới quá trình thụ thai. Viêm niêm mạc tử cung càng lâu thì trứng càng khó làm tổ. Theo nghiên cứu này, bệnh răng lợi gây ra tác hại cho việc thụ thai tương đương với béo phì. Đồng thời, những đứa trẻ được sinh ra bởi các bà mẹ bị sâu răng thì cũng dễ bị sâu răng sớm và viêm vòm họng. Vì vậy, các chuyên gia khuyên chị em cần kiểm tra sức khỏe răng miệng, điều trị bệnh nha chu khi đang mong muốn có thai. Nếu đang trong thai kỳ mà bị bệnh răng miệng, cần điều trị ngay. 5. Vì nhịp sống hiện đại. Theo bác sĩ sản khoa Lê Thị Kim Dung, ít ai biết rằng chính nhịp sống hiện đại lại mang đến những hệ lụy này. Việc di chuyển, đi du lịch, đi công tác, vân vân, có thể ảnh hưởng đến đồng hồ sinh học cũng như các bộ phận trong cơ thể mỗi người. Để quen với môi trường sinh hoạt ở nơi mới, cơ thể phải thay đổi những cơ chế cũ. Đồng hồ sinh học cũng đảo lộn theo. Điều này vô tình ảnh hưởng đến cơ quan sinh sản, thường là cơ chế sinh tinh, chất lượng tinh trùng ở nam giới và sự khỏe mạnh ở khu vực tiểu khung của nữ giới. Điều này đồng nghĩa với việc rất nhiều người hoàn toàn chủ quan với chứng vô sinh, mà không biết rằng trong cuộc sống hàng ngày, những thói quen sinh hoạt cũng có thể gây ảnh hưởng đến chức năng sinh sản. Chính thái độ ứng xử của mỗi người đối với quan hệ tình dục, và cụ thể là thói quen quan hệ tình dục không sử dụng biện pháp tránh thai an toàn, đã làm cho tình trạng vô sinh ở phụ nữ ngày càng tăng cao. Bác sĩ sản khoa Lê Thị Kim Dung cho biết, theo Một Thế Giới, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.